Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, tộc cổ thần chính là chủng tộc có khí thức cao ngạo nhất, đồng thời bọn họ còn có thể chất bá tuyệt thiên hạ. Vậy rốt cuộc, tộc cổ thần đáng sợ đến mức nào mà nhân tộc khổ tu vạn năm rốt cuộc cũng chẳng bằng một ngón tay của cổ thần? So với tu sĩ nhân loại, vì sao cổ thần lại mạnh mẽ đến thế? Cảnh giới của bọn họ lại được phân chia ra sao? Vậy thì ở video này, hãy cùng kênh Review 5 phút tìm hiểu nhé! Trước hết là nhất tinh cổ thần, cảnh giới này tương ứng với nhân loại từ trúc cơ cho đến nguyên anh. Cổ thần từ khi mới sinh ra đã nắm giữ thần lực uy năng tương đương tu sĩ trúc cơ, ấu tử của cổ thần thân thể đau thương bất nhập, thủy hỏa bất xâm, thậm chí có thể bị ném thẳng vào trong lòng đất để nuốt lấy bản nguyên của tinh cầu. Khi đạt đến viên mãn nhất tinh, bọn họ đủ sức đối kháng cùng lão quái nguyên anh nghìn năm, một chưởng có thể diệt đi cả một tông môn cấp thấp. Nhị tinh cổ thần tương ứng với tu sĩ hóa thần, sau khi đạt đến nhị tinh, lực lượng thôn phệ của cổ thần gia tốc, thân thể đạt đến mức cường hãn khủng bố cứng rắn, chẳng kém gì tiên bảo. Đến nhị tinh cổ thần cũng là lúc bọn họ bước vào thời kỳ thiếu niên, bắt đầu nắm giữ chiến kỹ đặc thù của cổ thần. Khác với nhân loại phải lĩnh ngộ ý cảnh mới có thể tiến cấp, cổ thần chỉ cần không ngừng thôn phệ. Ở cảnh giới này, một quyền của chúng có thể dễ dàng hủy diệt cả một đảo quốc. Tiếp theo, sau khi tới tam tinh cổ thần, nó sẽ tương ứng với nhân loại trong giai đoạn vấn đỉnh. Để tiến cấp, cổ thần cần nuốt trọn bản nguyên của một tinh cầu. Khi ấy, chỉ một cái giơ tay, bọn họ đã có thể rời núi lấp biển, một bước có thể vượt ngàn dặm truy sát cường địch, chỉ một kích toàn lực đủ để diệt vong cả một đại lục. Tại Chu Tước Tinh, cảnh giới này gần như vô địch. Kế tiếp đến tứ tinh cổ thần, nó tương ứng với nhân loại âm hư, xương thực. Có thể nói, đây mới chính là lúc cổ thần bước vào thành niên. Mà đối mặt với một cổ thần vừa trưởng thành, cho dù là Chu Tước Tử, người được coi là đệ nhất cường giả Chu Tước Tinh, cũng chẳng chịu nổi một ngón tay. Khi thân thể, cốt cách của cổ thần đã hoàn toàn trưởng thành, tấn công, phòng thủ, tốc độ đều đạt bước nhảy vọt về chất. Chỉ bằng nhục thân, bọn họ có thể lấy mạng hàng trăm tu sĩ nhân loại khổ tu vạn năm, một quyền có thể chẻ đôi cả một tinh cầu. Cũng chẳng trách, tộc cổ thần coi nhân loại chẳng khác nào côn trùng. Tiếp theo đến ngũ tinh cổ thần, cảnh giới này tương ứng với nhân loại từ khuy niết cho đến tịnh niết. Lúc này, năng lượng để tiến cấp gần gấp bội. Một lần thôn phệ chính là cả một tinh hệ. Đồng thời, bọn họ bắt đầu trải qua thử luyện độc nhất vô nhị của tộc cổ thần. Tam tổn thất kiếp cổ thần cần phải nghiền nát toàn bộ xương cốt của mình thành tro, chia tách thần hồn thành vô số tơ mảnh, rồi dùng lực lượng cổ thần mà tái tạo lại. Sau khi tái ngưng luyện, cả thân thể lẫn thần hồn đều sinh ra biến đổi về chất, một quyền đủ để phá vỡ hư không, một cử động cũng khiến thiên địa run rẩy. Kế tiếp, lục tinh cổ thần tương ứng với nhân loại giai đoạn toái niết. Ở cảnh giới này, cổ thần đã có thể tung hoành một phương trong vũ trụ, trở thành lực lượng cấp tôn chủ, không ai dám ngăn cản, một bước liền có thể vượt qua cả tinh không, chỉ một quyền đã có thể khiến vô số vì sao nổ tung liên tiếp, thân thể bọn họ khổng lồ tựa như tinh cầu, chỉ cần hít thở lúc ngủ say cũng có thể nổi lên cuồng phong cuốn tan vạn vật, hủy diệt vô số tu chân quốc. Kế đến, cảnh giới thất tinh cổ thần chính là đối ứng với giai đoạn không niết của nhân loại. Ở thời khắc này, cổ thần đã triệt để nắm giữ lực lượng quy tắc, thấu ngộ thần thông của cổ thần nhất tộc, ngưng tụ bản mệnh thần khí, mắt vừa mở như mặt trời mọc, mắt khi nhắm lại tựa hoàng hôn. Trong vô số tiểu thế giới, bọn họ được tôn làm thần sáng thế, mà trong tu chân giới chính là tồn tại vô địch dưới tam bộ cảnh giới. Kế đến, bát tinh cổ thần, cảnh giới này đối ứng với nhân loại không linh đến không huyền. Ở giai đoạn này chỉ một cái vung tay đã có thể diệt mấy thế giới. Mỗi giọt huyết sắc rơi xuống đều khiến cả thế giới sôi trào, mỗi tiếng gầm vang động làm vũ trụ run rẩy, một hơi thở hóa phong vân, một thanh âm cũng hóa thành lôi đỉnh, dù cho đối mặt với cường giả tam bộ cũng khó có kẻ nào có thể ngăn cản được. Đây chính là đỉnh cấp chiến lược của tu chân giới không thể bị vượt qua, cổ thần Thác Sâm chính là tồn tại ở cảnh giới này. Cuối cùng là cảnh giới cửu tinh cổ thần, đối ứng với nhân loại không nhiếp kỳ, có thể nói người có thể đạt đến cửu tinh trong lịch sử hiếm hoi đến cực điểm. Mỗi một vị đại năng đạt tới cảnh giới này đều trở thành truyền thuyết của cổ thần nhất tộc, bọn họ lấy sức mạnh làm đạo, thân thể và thần hồn đồng thời bước lên đỉnh phong của đại đạo, một quyền tung ra vạn vật tan biến, bất cứ ai dám khiêu chiến đều sẽ bị nghiền ép tan thành hư vô, bởi vì bản thân họ chính là hóa thân của pháp tắc, chiến lược đối kháng của họ chẳng khác nào nghịch thiên đạo, kết cục tất nhiên sẽ bị thiên đạo đào thải. Phương Lâm cuối cùng đạt đến 27 tinh cổ thần, đó là bởi hắn đồng thời dung hợp cửu tinh cổ thần, cửu tinh cổ ma cùng cửu tinh cổ yêu. Khi ba mạch huyết thống hợp nhất, nó liền trở thành huyết mạch của đạo cổ nhất tộc. Cũng chính dòng huyết mạch này là căn nguyên khiến cổ thần nhất tộc mạnh mẽ đến bất bại. Đến đây thì có thể kết luận, nam chính thì không thể nào đơn giản được rồi đúng không anh em? Cái tầm 27 tinh cổ thần này mà ông cháu nào dám trách va với anh Lâm thì đúng là xong đời. Thôi không lan man nữa, video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các khán giả của Review 5 phút ở những video tiếp theo các bạn nhé!